Đây là chiếc Mac AMG nhé. Xe rất đẹp, rất là rộng. Hai chỗ ngồi. Con tự lái cho bố xem đi. Đấy, đạp ga tự lái. Mới 5 tuổi đã sở hữu Mac AMG rồi. Xe của con là phải để con tự lái. Con lùi đi, con gạt số lùi đi. Đường rộng lùi thoải mái. Gạt số lùi mà. Đường rộng lùi rất dễ. Cứ mạnh dạn lên. Con cứ từ tập lái đi, mạnh dạn lên. Xe này dễ điều khiển mà. Đúng không? Đấy. Nó xanh này đẹp này. Mình làm chủ sở hữu rồi, mình phải tự lái chứ. Nhìn đường đấy. Trời mưa mất rồi. Em mà bây giờ xuống là phải chơi ở trong sảnh rồi.